Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Như đã hứa thì hôm nay mình sẽ trao thưởng cho cái event lần trước anh em nhé. Đây, mình sẽ qua video mình lấy đường link này. Sau qua đây mình dán vào. Rồi. Mình sẽ không chấp nhận những những comment của một bạn comment nhiều lần thì chỉ tính là một lần thôi anh em nhé. Rồi xem chúng ta có bao nhiêu comment đây. 36 comment. Rồi chúng ta sẽ chọn ra người may mắn của số này nào. Là bạn Shadow Runner Victor gì đây. Comment nhiều thế. Rồi chúc mừng bạn nhé. Bạn có gì bạn nhắn tin qua Zalo cho mình. Gửi kèm video quay màn hình lại là comment này của bạn đang đăng nhập trên máy bạn nhé. Hello anh em đã quay trở lại với Sergi dẫn dắt đội tuyển Bồ Đào Nha vô địch World Cup. Ở phần 1 chúng ta đã đạt được một số thành tựu như nâng cấp được sân vận động từ 17.000 chỗ ngồi lên 45.000 chỗ, hủy diệt cả giải đấu Academy với 9 trận toàn thắng bỏ xa đội xếp thứ 2 7 điểm. Gần như vô địch đã nằm trong tay. Ở giải C1 thì lọt vào vòng 16 đội. Bên cạnh đó còn có những chiến thắng oanh liệt trước Man Xanh và Phở Sài Gòn. Tại giải siêu cúp quốc gia Bồ Đào Nha đã tiến tới vòng tứ kết gặp Berda. Cơ hội ăn ba trong mùa giải đầu tiên của chúng tôi là vô cùng lớn. Tôi đã yêu cầu các cầu thủ tăng cường luyện tập những bài đánh mới để đa dạng tấn công. Trong phần 2 này tôi sẽ cố gắng giành chiến thắng ở các giải đấu mình đang tham gia. Mở đầu phần 2 là vòng 10 tại giải Academy, đội tôi phải đối đầu với Cardiff, đội đang xếp thứ 3 trên bảng xếp hạng nhưng chỉ có vỏn vẹn 13 điểm. Chứng tỏ mặt bằng chung ở giải này khá cân bằng, chỉ có Bồ Đào Nha là áo trình hi. Tôi tự nhiên thấy khả năng lãnh đạo của mình đỉnh quá. Thấy thể lực của các cầu thủ không đảm bảo và trận đấu này cũng không quan trọng. Quan trọng bây giờ là các trận đấu ở giải C1, nên tôi quyết định cắt đi các trụ cột như đội trưởng Gokavet. Sau đó tôi tiến vào trận đấu. Với phong độ hiện tại của cả hai đội thì không quá khó khăn để đội tôi giành chiến thắng 3 sao. Qua trận đấu này tôi thấy cầu thủ người Tây Ban Nha Poveda sút khét vãi anh em ạ. Trừ mấy ông tiền đạo khác trong đội sút như Sid Ý. Sau đó tôi cũng nhận được danh hiệu người mới bắt đầu năm với 20 chiến thắng. Sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng thì thấy có một cầu thủ với tố chất xanh nhưng lại đến từ Mỹ nên tôi bỏ qua. Mua mấy khứa ở Mỹ về sợ biến sân bóng thành sân vũ trang lắm ha. Sợ quá phải ban nó thôi. Sau đó đội tôi tiến vào trận tứ kết gặp Berda. Lại là một chiến thắng dễ dàng 4 sao nhưng có một sự mất mát rất lớn khi Poveda bị thẻ đỏ ở phút thứ 53 của trận đấu. Đúng là đã nghèo còn mắc cái eo. Trong đội hình tôi bây giờ một ông chấn thương một ông thẻ đỏ. Mấy khứa nhập tịch này đã vớ vẩn quá cho cúc hết bây giờ. Sau đó thấy kinh phí đội tuyển đang quá hạn hẹp nên tôi đành hy sinh bản thân để đi làm thêm ngoài giờ. Tôi sẽ làm huấn luyện viên part-time cho AS Roma. Và nhiệm vụ lần này là tôi phải giúp họ giành chiến thắng sau khi bị dẫn 2 bàn ở phút thứ 54. Nhưng với bếp Vũ thì không có gì là khó cả khi tôi đã hoàn thành nhiệm vụ giúp họ lội ngược dòng 3-2 qua đó kiếm về cho đội tuyển 143 vàng. Cứu đội tuyển khỏi tình trạng khủng hoảng. Sau đó tôi cấp tốc bay chuyến bay trong ngày từ Ý về Bồ Đào Nha để tiếp tục dẫn dắt đội tuyển của mình. Sau khi các ban lãnh đạo có đề xuất với tôi là trong thời gian nghỉ đông này chúng ta sẽ tham gia giải đấu Cabover. Nhưng đây là một giải đấu online và đội hình chưa hoàn thiện, cũng như kinh phí đang rơi vào tình trạng khủng hoảng. Nếu như tham gia thì sẽ vừa mất chi phí tham gia và phí hồi thể lực cho các cầu thủ. Nên tôi thấy việc tham gia event bây giờ là chưa cần thiết, nhất là khi event lại là giành 5 chiến thắng liên tiếp. Vì vậy chúng tôi lại quay về giải đấu quen thuộc của mình. Sau vòng thứ 10 thì tôi đã bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 10 điểm. Như vậy 99% là tôi sẽ lên ngôi vô địch tại giải Academy. Vòng thứ 11 này tôi chỉ phải gặp Barcelona, một câu lạc bộ có tên là Ná Bà Xã nhưng chất lượng cầu thủ thì khác xa. Tôi chỉ quan tâm con hàng Nhật Bản Fujihashi trong đội bạn. Sau khi hai đội làm các thủ tục xong thì trận đấu bắt đầu. Ngay phút thứ 5 thủ môn và hậu vệ đội bạn đã mắc phải sai lầm chết người. Qua đó giúp Boku, một cầu thủ nhập tịch từ Hà Lan, đã dễ dàng ghi bàn thắng mở tỷ số, báo hiệu một trận đấu một chiều sẽ diễn ra. Đúng như vậy, thế trận một chiều đã được diễn ra trên sân. Hết 90 phút đội tôi giành chiến thắng 4-0. Đội bạn còn không có một cú sút nào về phía khung thành của đội tôi. Sau đó đội tôi phải gặp Florentina ở vòng 32 đội tại cúp C1. Có anh em nào đã từng đọc nhầm tên đội này thành Florentino trong Liên Quân giống tôi không? Chứ nhìn thoáng qua thấy giống vãi o. Sau công tác chuẩn bị đội hình ra sân, đội tôi đã không ngần ngại để tiến vào trận đấu sinh tử này. Nơi đây một sai lầm cũng sẽ phải trả giá. Ôi, nhìn qua đội hình thấy áo trình là rõ tới thủ Florentina. Đặc biệt đội họ có Thánh Tôn De Gian. Liệu tôi có thể chọc thủng lưới của họ không đây? Trận đấu bắt đầu và đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Tuy đẳng cấp hơn nhưng chất lượng cầu thủ cũng là một trở ngại khi mãi tới phút thứ 35 đội tôi mới có một cơ hội nguy hiểm thực sự. Boku phối hợp với Poveda và cầu thủ gốc Tây Ban Nha này đã có cú sút chéo góc tung nóc lưới đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Kết thúc hiệp 1 tỷ số vẫn là 1-0 nghiêng về đội tôi. Ngay đầu hiệp hai đội bạn có hai sự thay đổi người, chắc họ muốn làm mới hàng công để gia tăng sức ép.
Nhưng sức ép của đội bạn chưa thấy đâu thì tới phút thứ 67 đội tôi đã có bàn thắng thứ hai nhờ công của đội trưởng Goncalves. Sau bàn thắng thứ hai khoảng 10 phút, đội tôi tiếp tục có pha tấn công. Poveda chọc khe cho Boku băng xuống. Trong thế đối mặt với thủ môn, Boku đã không mắc một sai lầm nào. Tỷ số là 3-0 dập tan mọi hy vọng của đội bạn. Kết thúc trận đấu, đội tôi còn ghi thêm 2 bàn thắng nữa, qua đó giành chiến thắng 5-0 trước một đối thủ rất mạnh là Fiorentina để giành quyền vào vòng tứ kết cúp C1. Ở vòng tứ kết, đội tôi sẽ gặp lại Manchester City. Đây là bại tướng của đội tôi ở vòng bảng. Không biết đợt đó họ có giấu bài hay không, nhưng mục tiêu của đội tôi vẫn là một chiến thắng. Còn quay lại giải đấu Academy, nếu như đội tôi giành chiến thắng trong vòng thứ 12 này thì mặc kệ các đội bám đuổi phía sau thì đội tôi vẫn sẽ lên ngôi vô địch. Vì khoảng cách sẽ là 10 điểm mà chỉ còn 3 vòng đấu thì không có đội nào có thể đuổi kịp được. Như vậy mục tiêu của đội tôi sẽ là chiến thắng ở lượt thứ 12 này để vô địch sớm 3 vòng đấu. Sau đó chỉ chuyên tâm vào 2 cúp còn lại là C1 và siêu cúp quốc gia. Trận này tương đối quan trọng nên tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình, đẩy Goncalves lên tiền đạo để dễ dàng hơn trong các pha sút bóng. Trận đấu bắt đầu, đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1. Nhưng cầu thủ của đội bạn đã mắc một sai lầm. Khi chuyền bóng thẳng vào chân của Poveda, anh ta dốc bóng thẳng về khung thành, rồi tung ra một cú sút quyết đoán hạ gục thủ môn đội bạn. Tỷ số là 1-0 ngay phút thứ 4 của trận đấu. Tới phút thứ 19, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Bóng được chuyền xuống cho Goncalves. Sau đó anh ta đẩy bóng một nhịp rồi dứt điểm ở một góc rất hẹp. Thủ môn đội bạn bị bất ngờ và không thể cản phá được. Tỷ số là 2-0. Những phút cuối hiệp 1, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Những đường chuyền rất hiểu ý nhau của các cầu thủ giúp cho Poveda có tình huống dễ dàng đệm bóng vào lưới trống. Tỷ số là 3-0, qua đó ấn định chiến thắng ở ngay trong hiệp 1. Kết thúc trận đấu, đội tôi đã ghi được 5 bàn tất cả, qua đó nên ngôi vô địch sớm trước 3 vòng đấu. Như vậy đội tôi đã có được chiếc cúp đầu tiên. Giờ chỉ cần tập trung vào 2 giải đấu còn lại để giành cú ăn 3, chứ giải đấu Academy đã được ăn bài. Như vậy đội tôi đã bỏ xa đội thứ 2 10 điểm, và giải đấu chỉ còn 3 vòng nữa thì chắc chắn đội tôi đã lên ngôi vô địch. Đồng thời đội tôi còn ẵm trọn hết các giải thưởng cá nhân từ vua phá lưới đến vua kiến tạo. Nhìn kiểu này là chắc chắn sẽ không ai có thể đuổi được. Nhưng thử thách bây giờ mới là khó khăn. Khi tại giải đấu C1, đội tôi phải gặp những ông kẹ như Man City ở vòng tứ kết, và nếu vào bán kết thì có thể sẽ là Liverpool hoặc Real Madrid. Nhưng trước mắt tôi cần phải vượt qua Man City ở vòng tứ kết này đã. Không còn lý do gì ở giai đoạn này mà tôi cất đi các cầu thủ trụ cột cả. Tôi tung ra đội hình mạnh nhất với mong muốn vùi dập Man City như ở vòng bảng. Nhìn đội hình Man City đang đẹp tự nhiên lòi đâu ra ông thẻ trắng thế kia là sao? Vậy thì tôi sẽ khoét thật sâu vào cái cánh này. Ngay những giây phút đầu tiên, đội tôi đã có một pha tấn công. Poveda chuyền vào, bên trong có cầu thủ người Anh bật cao lên đánh đầu ghi bàn thắng mở tỷ số ở ngay phút thứ 5 của trận đấu. Tưởng Man City thế nào chứ chắc cũng chỉ ngang man đỏ thôi. Nhưng phải vất vả lắm cho đến phút thứ 35 đội tôi mới có một pha tấn công tiếp theo. Poveda sau cú sút đầu tiên chạm xà thì cú sút thứ 2 của anh đã thành công khi thủ môn của đội bạn đã bị lỡ đà. Tỷ số là 2-0. Sau đó đội bạn cũng có một vài pha tấn công nguy hiểm nhưng không gây quá nhiều khó khăn cho đội tôi. Thảm họa đã đến khi ở phút thứ 58 của hiệp 2 Gundogan bị dính thẻ đỏ. Qua đó đội bạn chỉ còn chơi với 10 người và còn đang bị dẫn 2 bàn. Đến đây thì chắc anh em cũng biết kết quả luôn rồi chứ gì. Đội tôi đã giành được chiến thắng 3-0 và người chơi hay nhất trận này là Goncalves. Đội tuyển Bồ Đào Nha đã đường chính bước vào bán kết của cúp C1. Nói không điều chứ đội tôi đang là chú ngựa ông của tất cả các giải đấu. Khi mới bắt đầu không ai đánh giá cao đội tuyển Bồ Đào Nha của tôi cả. Nhưng khi kết thúc giải đấu họ phải tự hỏi rằng Bồ Đào Nha này đến từ đâu mà mạnh vậy. Đợi tới lúc tôi săn được đủ đội hình xe le cao châu Âu thì không biết mạnh như nào. Sau khi đá xong trận tôi thấy kinh phí đã đủ để nâng cấp thêm một góc khán đài nữa. Vì vậy không chần chờ gì nữa tôi nâng khán đài rộng nhất để tối ưu hóa chỗ ngồi với giá 1.432 vàng. Như vậy sân vận động của đội tuyển quốc gia Bồ Đào Nha đã có sức chứa là 60.000 chỗ ngồi. Quá là hoành tráng luôn. Tại vòng đấu thứ 13 của giải Academy, đội tôi chỉ phải gặp Bournemouth đang xếp thứ 10. Cũng như đã giành được chức vô địch nên tôi tung đội hình B để giúp cho các trụ cột nghỉ ngơi chuẩn bị cho 2 giải đấu còn lại. Tuy chỉ dùng đội hình B nhưng kết thúc 90 phút thi đấu trên sân, đội tôi đã giành được chiến thắng 2-0 mặc dù chỉ còn chơi với 10 người ở trên sân từ phút thứ 57. Trận này các chân sút tương đối kém khi tung ra 10 cú sút mà chỉ có 2 bàn thắng chứ không thì đội bạn còn thua nặng hơn. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Sheffield ở bán kết quả siêu cúp quốc gia.
Nhưng có một bất ngờ vô cùng lớn khi đội tôi nhận được một bản hợp đồng ký kết cầu thủ có tố chất xanh. Đây chắc chắn sẽ là một thương vụ chuyển nhượng đẳng cấp của câu lạc bộ. Tố chất của cầu thủ này sẽ có từ 70 cho đến 79. Tôi mong rằng sẽ ra một ai đó chỉ số 79 ở vị trí tiền vệ hoặc tiền đạo, chứ hậu vệ hoặc thủ môn thì không cần lắm. Và đặc biệt nếu là cầu thủ của Bồ Đào Nha thì càng tốt he he. Chúng ta cùng chờ đón xem cầu thủ này là cầu thủ nào nhé. Ôi cờ Tây Ban Nha à, buồn quá. Nhìn cái dáng bước ra với vị trí chơi bóng này thì khả năng sẽ là một tiền đạo rồi. Nhưng cùng xem chỉ số cụ thể là bao nhiêu đây. Khả năng là ông này ở đội tuyển Tây Ban Nha không được trọng dụng nữa, nên đã phải tha phương cầu thực và cuối cùng tìm đến đội tuyển Bồ Đào Nha của tôi. Nhưng may cho khứa Mozart này là đôi tôi đang thiếu nhân lực, nên tôi cũng tuyển ông này về. Nhưng anh em yên tâm, trong thời gian tới kiểu gì cũng sẽ bị đào thải thôi. Đến vừa đúng lúc lắm, tôi sẽ cho khứa này ra sân luôn ngay trong trận bán kết gặp Sheffield ở siêu cúp quốc gia. Sau khi sắp xếp lại đội hình với hai cầu thủ chủ lực là Morata và Goncalves thì tôi khẳng định tới 80% là trận này đội tôi sẽ giành chiến thắng. Và không lằng ngoằng nữa, tôi bước vào trận bán kết với tâm lý tự tin nhất. Tôi yêu cầu các cầu thủ phải đánh phủ đầu ngay từ những giây phút đầu tiên để khiến đội bạn phải run sợ. Và các cầu thủ đã làm đúng như vậy khi mới chỉ phút thứ tư họ đã gây ra rất nhiều sóng gió cho đội bạn. Kết thúc trận đấu, đội tôi giành chiến thắng 5-0 khiến cho các cổ động viên tại sân Sheffield phải câm nín. Và một màn ra mắt tuyệt vời của Morata khi anh đã giành MVP của trận đấu khi ghi được 4 bàn vào lưới đội bạn. Thế này khéo đá hai trận bán kết và chung kết cũng giành vua phá lưới mất. Sau đó tôi nhận được một cái thẻ DLS Club, này là gì tôi cũng không biết dùng nó như thế nào. Anh em comment xuống bên dưới cho tôi biết nhé. Quay lại giải đấu Academy thì đội tôi chỉ phải gặp Oxford. Giờ tất cả những trận đấu còn lại của giải này đội tôi chỉ thi đấu trên tinh thần đó là thủ tục. Vì đội tôi đã giành được chức vô địch nên tôi cũng tua nhanh qua những trận đấu này. Và Bồ Đào Nha đã không khó khăn để giành được chiến thắng 7-0. Đây mới là thời khắc quan trọng khi đội tôi phải bước vào bán kết cúp C1 gặp Liverpool. Nếu xét ngoài đời thực thì Liverpool mùa giải vừa rồi ở ngoại hạng Anh như rồng như hổ, nhưng ra C1 thì cũng không có gì đáng ngại. Nên trước trận đấu này tôi đã làm công tác tư tưởng cho toàn đội của mình, để họ có tâm thế tự tin hơn khi bước vào trận đấu bán kết. Tất nhiên rồi, trận đấu quan trọng như thế này thì không thể thiếu được đội trưởng Goncalves và con hàng mới nhập tịch Morata. Đây sẽ là hai mũi khoan mạnh nhất của đội tôi và cũng là hai niềm hy vọng lớn nhất mà tôi kỳ vọng. Mong là họ sẽ làm nên kỳ tích. Bước vào trận đấu với tâm thế tự tin, tôi yêu cầu các cầu thủ tấn công ngay từ đầu. Và ở phút thứ 6 Morata có một tình huống đi bóng đẳng cấp, sau đó dứt điểm vào góc cao của khung thành khiến thủ môn đội bạn bó tay. Tỷ số là 1-0 dành cho Bồ Đào Nha. Sức ép chưa dừng lại ở đó khi phút thứ 14, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Lần này người dứt điểm là Poveda. Tỷ số là 2-0. Như vậy hai bàn thắng đầu tiên của đội tôi đều được ghi bởi hai cầu thủ nhập tịch đến từ Tây Ban Nha. Nói gì thì nói, những con hàng của Tây Ban Nha dù chỉ số thấp hay cao đều rất mạnh. Tới phút thứ 43 đội tôi tiếp tục tấn công xa, nó có một pha sút chéo góc đẳng cấp ấn định chiến thắng ngay trong hiệp 1. Liverpool đừng có hy vọng sẽ có đêm Istanbul huyền ảo khi lần này đối thủ của họ là Bồ Đào Nha hùng mạnh dưới bàn tay nhào lặn của huấn luyện viên Pep Vũ. Đúng là như vậy, kết thúc trận đấu đội tôi đã giành được chiến thắng chung cuộc 4-0. Và cầu thủ xuất sắc trận đấu này tiếp tục là Morata. Morata đang chứng minh rằng Tây Ban Nha đã sai khi không trọng dụng anh ta trên đội tuyển quốc gia, và cũng đồng nghĩa với việc tôi đã đúng khi ký kết bản hợp đồng với tiền đạo này. Sau đó đội tôi bước vào trận đấu cuối cùng của giải Academy gặp Fazensi. Đây chỉ là một trận đấu thủ tục nên tôi tiếp tục tung ra đội hình B của mình. Trận đấu kết thúc với tỷ số 4-1. Đây là bàn thua đầu tiên của đội tôi trong 3 giải đấu mà mình tham gia. Bàn thắng của đội bạn đến khi mà trận đấu gần kết thúc và hàng hậu vệ của đội tôi chơi có phần chủ quan. Nhưng không sao, kết quả vẫn là một chiến thắng. Tiếc là không có phần nâng cúp. Chả hiểu nhà phát hành làm game kiểu gì. Tổng kết lại giải Academy, đội tôi đã không để thua bất kỳ một trận đấu nào và vô địch sớm 3 vòng đấu. Đây thực sự là một phong độ hủy diệt. Giờ tôi đấu đội nào dám khinh thường đội tôi nữa. Sau đó tôi cũng nhận được danh hiệu cấp 7 khi giành 30 chiến thắng. Đây rồi, trận đấu quan trọng nhất của cả mùa giải đã chuẩn bị diễn ra. Đó là trận chung kết C1. Bồ Đào Nha sẽ đối đầu với Real Madrid. Đây là một trận chung kết C1 trong mơ khi đối thủ của tôi là Kền Kền Trắng, câu lạc bộ có nhiều cúp C1 nhất. Hay mọi người còn ví von họ chảy trong mình dòng máu ADN của C1. Nhưng hôm nay tôi khẳng định họ sẽ là đại tướng của đội tôi và ai mới là bá chủ thiên hạ, hi hi. Trời, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Không có gì quá lạ khi tôi tung ra đội hình mạnh nhất. Morata đã đạt được phong độ tốt nhất nhưng Goncalves thì vẫn chưa thể có được thể trạng tốt.
Tuy rằng trận vừa rồi tôi đã cho nghỉ nhưng không sao. Đã là chiến binh của xe lè cao châu Âu thì không ngần ngại bất cứ điều gì. Ôi nhìn của sân vận động diễn ra trận chung kết C1 kìa. Phải gọi là cháy khét lẹt luôn. Quả cúp cũng đẹp nữa. Thế này thì tôi nhất định phải giành chiến thắng thôi. Mong là cuối trận đấu sẽ có khoảnh khắc nâng cúp. Tuy đội hình chênh lệch nhưng trình độ không có chênh lệch đâu nha. Ngay khi trận đấu bắt đầu đội tôi đã tấn công liên tục nhưng Real Madrid chơi phòng ngự rất tốt. Mãi đến phút 24 của trận đấu đội tôi có pha tấn công đầu tiên. Tiếc là thủ môn Courtois đã làm chủ được tình hình. Mãi cho đến phút 36 bàn thắng mới đến khi Morata bật cao lên đánh đầu khiến thủ môn đội bạn cũng phải bó tay. Tỷ số là 1-0. Sau đó tôi thấy rằng Goncalves đang đua danh hiệu vua phá lưới với Mbappé bên kia tiền tuyến, nên tôi đã đẩy anh ta lên vị trí tiền đạo để dễ dàng ghi bàn. Hiệp 1 có 1 phút bù giờ và đội tôi có pha tấn công cuối cùng, nhưng cũng là bàn thắng thứ hai khi cầu thủ gốc Pháp Beju đã sút tung nóc lưới đội bạn. Hiệp 2 mới chỉ bắt đầu được 3 phút thì đội trưởng Goncalves đã có một cơ hội nguy hiểm và bàn thắng thứ 3 cũng đồng thời đến sau cú sút hiểm hóc của cầu thủ này. Tỷ số đã là 3-0, trận chung kết cũng coi như được ăn bài. Kết thúc trận đấu đội tôi còn dã thêm 3 bàn vào lưới của Real Madrid, qua đó ấn định trận chung kết dễ dàng nhất trong lịch sử. Đây là khoảnh khắc nâng cúp tuyệt đẹp trong giải đấu này. Như vậy đội tôi đã giành được cú ăn 2. Giờ sẽ là trận chung kết tiếp theo khi đối thủ sẽ là Convenci tại siêu cúp quốc gia. Với phong độ hiện tại thì cú ăn 3 là quá dễ dàng. Sau chiến thắng tại chung kết C1, đội tôi đã được thưởng lớn và cũng đủ tiền để mở rộng thêm một góc sân vận động. Vì vậy không mất thời gian tôi đã nâng cấp sân từ 60.000 chỗ ngồi lên thành 71.000 chỗ. Tăng lượng tiền thu được từ việc bán vé từ 34 vàng lên 40 vàng. Như vậy chỉ còn 3 góc khán đài nữa là chúng ta sẽ hoàn thành được một sân vận động hoàn chỉnh. Đáng để mong chờ đó. Và đây sẽ là trận đấu cuối cùng ở giải đấu thấp nhất trong game. Đội tôi sẽ phải chiến đấu với Converci trong trận chung kết siêu cúp quốc gia. Ôi của cúp trông như thần đèn anh nan đi ấy nhỉ. Đây chắc là sân thi đấu trung lập rồi, nhìn hoành tráng quá. Chứ một đội tuyển ở một giải đấu thấp như thế này thì không thể nào có một sân vận động đẹp như vậy được. Đội bạn có con hàng Sakamoto của Nhật Bản cũng ok đấy. Trong hiệp 1 của trận chung kết này, Bồ Đào Nha sẽ là đội giao bóng trước và bảo vệ khung thành phía tay trái của quý vị. Phút thứ 4 của trận đấu đội tôi đã có một pha tấn công. Cú sút nguy hiểm đầu tiên nhưng không thành bàn. Sau đó là của phạt góc. Cú đánh đầu khá là nhẹ nên không có gì nguy hiểm. Phút thứ 9 của trận đấu đội tôi có một pha phối hợp đẳng cấp và người truyền vào là Ferro, nhưng không hiểu sao cú sút của Morata lại không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Thực sự đây không phải là một đội bóng yếu khi họ cũng có một vài pha tấn công nguy hiểm. Điều mà các đội bóng trước đây chưa từng làm được khi gặp đội tôi. Những giây phút cuối cùng của hiệp 1 là thời gian mà đội bạn vùng lên mạnh mẽ nhất, khi họ liên tục có những pha sút nguy hiểm hay những quả đánh đầu từ những pha đá phạt góc. May mà đội tôi có thủ môn chơi tốt cũng như là cột dọc cứu thua, không thì đã bị thủng lưới. Trận đấu diễn ra rất giằng co cho mãi đến phút thứ 81 đội tôi mới có bàn thắng nhân đời cách biệt nhờ công của Myanmar đến từ Maroc. Tỷ số đã là 2-0, cú ăn 3 gần như đã thành hiện thực. Sau đó có vẻ như đội bạn đã súng tinh thần khi rất dễ dàng để Morata cướp lại được bóng ngay sau tình huống giao bóng và do một mạch về phía khung thành sút tung lưới đội bạn lần thứ 3 trong trận đấu. Như vậy đội tôi đã giành chiến thắng 3-0. Trông có vẻ rất dễ dàng nhưng thực chất đây là trận đấu khó khăn nhất từ đầu mùa giải đến giờ. Khi đội bạn có những giây phút vùng lên mạnh mẽ khiến đội tôi suýt thua. Và tôi cũng không hiểu tại sao lại không có màn nâng cúp nữa. Mấy bố nhà phát hành làm ăn chán thật. Tôi tưởng ở những giải đấu cấp thấp này sẽ không có trận đấu giao hữu với đội Lone Star chứ nhỉ. Thế mà vẫn có anh em ạ. Chắc trận đấu này chỉ mang tính chất giao lưu thủ tục thôi, nên tôi sẽ không đi chuyên sâu vào. Kết thúc trận đấu đội tôi đã giành được chiến thắng 6-0 và lại tiếp tục không có màn nâng cúp, trong khi đoạn giới thiệu trận đấu thì có cái cúp to đùng ra ở đấy. Khó hiểu vãi chưởng. Như vậy đội tôi đã giành được cú ăn bà trong mùa giải đầu tiên câu lạc bộ được thành lập. Đây thực sự là một điều khó tin nhưng nó đã thành hiện thực. Có lẽ rất lâu nữa mới có một câu lạc bộ phá được kỷ lục vô tiền khoáng hậu này. Sân vận động thì tôi đã nâng lên thành 71.000 chỗ ngồi và nâng cấp khu vực bonus lên 1 sao. Tôi đang tính rằng sẽ nâng tiếp khu vực đó lên thành 2 sao, sau đó mới mở rộng khu chứa cầu thủ. Anh em thấy có ổn không thì comment cho tôi biết nhá.
Tổng kết lại giải đấu một chút, khi ở giải Academy đội tôi đã giành trọn vẹn 15 chiến thắng, ghi được 61 bàn và chỉ thủng lưới có một màn duy nhất ở trận đấu cuối cùng. Tất cả những cầu thủ ở đầu danh sách vua phá lưới và vua kiến tạo thì đều đến từ đội tuyển Bồ Đào Nha. Tại Cúp C1 đội tôi đã lên ngôi vô địch sau khi đá bại Real Madrid. Không có gì lạ khi đội tôi tiếp tục ẵm hết các giải cá nhân, kể cả giải siêu cúp quốc gia. Phần 2 hành trình thành lập đội tuyển Bồ Đào Nha giúp họ giành được uống cúp đến đây là kết thúc. Hẹn anh em vào phần 3 với nhiều tình tiết hấp dẫn hơn nhé. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh.